Khi em đọc những dòng này, anh và đám bạn đang nhậu nhẹt ở một nơi xa xôi lắm. Hơn 20 năm chung sống, có rất là nhiều thứ mà bản thân anh muốn giải bày. Lần này, Âu cũng là một cơ hội để anh có thể nói lên những suy nghĩ của mình. Em yêu à, lúc anh vừa mới lọt lòng, đã được ba mẹ cho tắm rượu rồi. Cả quá trình thơ ấu, anh lớn lên với những ký ức đẹp đẽ về rượu. Ba say xỉn, bước thấp bước cao, siêu dẹo trên con đường đê dài và hẹp, dưới ánh nắng chiều tà và âm thanh rì rào của những nhánh lúa non xanh mướt tràn đầy sức sống. Những buổi trưa hè, ba chạy thục mạng quanh vườn, phía sau mẹ cầm chổi rượt theo vì ba lỡ lấy trộm tiền chợ đi mua rượu. Đến lúc biết yêu, tình đầu vụng dài, ngắt một nhánh ve sầu cứ ngỡ là đã có cả mùa hè trong tay, rồi cảm giác đau đớn và thất tình ập đến. Lúc đó, chỉ có rượu và đám bạn ở bên cạnh động viên và giúp đỡ. Ngày anh đỗ đại học, ba mẹ anh vui lắm. Anh không bao giờ quên được những nụ cười, những lời chúc, những ly rượu mừng từ bà con láng giềng vào cái ngày trọng đại đó. Suốt quãng đời sinh viên gian khó mà tươi đẹp, giờ đây mỗi đứa một nơi. Có đứa làm ông này bà nọ, nhưng khi nhắc đến thì cả bọn làm sao quên được cái kỷ niệm vào cuối tháng. Anh em chỉ có mấy gói mì tôm và vài sỉ đế. Vậy đó, đơn giản mà không thể nào mua lại được. Rồi trời đất khiến xui cho anh gặp em, người con gái của đời mình. Em không biết được là anh hạnh phúc tới giường nào khi em chấp nhận lời cầu hôn của anh đâu. Trong lễ cưới, mình cùng hẹn hò trăm năm với ly rượu giao bôi. Khoảng thời gian làm chồng, rồi làm cha, biết bao nhiêu áp lực và trách nhiệm. Anh không nói với em là vì anh không muốn em san sẻ cùng anh mà mệt mỏi. Có những lúc tưởng chừng bản thân đã gục ngã không gượng nổi. Cũng may mà có rượu kề bên, bầu bạn và an ủi. Rồi lỡ sau này, anh có nhắm mắt xuôi tay, tiễn anh đi cũng chỉ là bài chung rượu nhạt. Thêm vài năm nữa, nếu em và con có nhớ đến anh, thì trên bàn thờ cũng có thiếu chén rượu đâu. Đối với em, rượu nó có hại, nhưng đối với anh nó là một người bạn đời. Nó gắn bó với anh từ lúc lọt lòng mãi cho đến lúc anh rời đi khỏi cõi tạm cuộc đời này. Và nếu không có nó, sợ rằng bản thân anh không đủ dũng khí để bước tới đây. Vì vậy, em đừng có so sánh bản thân mình với rượu, rồi bắt anh phải lựa chọn nữa. Bởi vì cả hai là tình yêu, là máu thịt, là cả cuộc đời của anh. Anh xin lỗi vì đã chọn cách ra đi. Bởi vì anh thiết nghĩ ai cũng có một thứ quan trọng cần phải bảo vệ. Anh và rượu sẽ ra khỏi nhà để em không còn chướng tai gai mắt. Nhưng xin em hãy tin rằng mỗi lúc